Đây là những cái bạn nói chung là làm cái nghề tiếp viên ở bên này. Ở trong này nhá, cái bar này M71 này, mình thấy có chữ tiếng Việt này. Có một người con trai ở đây chờ một người con gái của nó. Chờ một người con gái của nó. Đấy, trên đường đi mình còn thấy một cái club rất là to đây. Một cái quán bar gọi là chắc cũng phải to nhất nhì ở cái khu thành phố này. Cái này bị sao đây? Ui, bị có vẻ như là bị tai nạn. Kia mình nhìn thấy một cái cửa hàng mà bán pháo kìa. Đấy, những cái mâm pháo rất là to. Ở đây bán cái bánh mì này. Bánh mì chị bánh mì chị Việt Nam. Bên Việt Nam chúng ta thì sẽ toàn xe máy, còn bên này thì toàn xe điện. Các bạn thân mến, hiện tại thì mình đang ở trên cái con phố Trung Quốc, và hôm nay thì bọn mình sẽ di chuyển trên những cái con đường của bên phía Trung Quốc này để xem cái quang cảnh, cái đời sống của họ. Bên này buổi tối thì có những cái hoạt động vui như thế nào. Đây bán cái bánh mì này. Bánh mì chị bánh mì chị Việt Nam. Vâng. Đấy, chị Việt Nam. Nhìn bánh mì là nhận ra đó là Việt Nam luôn. Đây, con phố thì mình qua cái con phố này vào cái khung giờ hiện tại đã là khoảng 9:30 buổi tối, cho nên là nó cũng khá là vãn khách rồi, ít người hơn rồi. Wow, một cái cửa hàng bán tôm, bán cái tôm gọi là tôm gì nhỉ, lại tự dưng lại quên mất tên. Đây là những cái cửa hàng mà bán sầu riêng này, sầu riêng bên này người Trung Quốc người ta rất là thích ăn. Có nhiều người ta sẵn sàng xếp hàng sang Việt Nam chỉ để mua sầu riêng, bởi vì là mua ở bên này đắt, mua ở bên này sẽ đắt hơn khá. Còn đây là những cái cửa hàng mà đồ nướng ấy. Trông nó rất là nhiều mỡ, cho nên là với những người như mình thì mình cảm thấy là nó rất là khó ăn đấy. Nhưng mà ngoài những cái sản phẩm đó thì còn rất là nhiều những cái dạng đồ ăn khác. Và cái con phố này thì có rất là nhiều những người Việt Nam, có rất nhiều người khách du lịch Việt Nam sang đây. Nhất là khi mà họ sang theo tour mà đi 2 ngày 1 đêm chẳng hạn ấy, thì là buổi tối thì mọi người thường la cà cái con phố này để ăn uống, hoặc là đi ra một con phố khác là phố Tây, gọi là phố Tây. Bây giờ thì mời mọi người đi theo mình trên những cái con phố của Trung Quốc vào buổi tối, để xem là một cái thành phố cũng không quá xa Việt Nam, xem là cái cuộc sống của họ buổi tối sẽ như thế nào. Hiện tại thì ở bên này đây, như mọi người nhìn thấy đây, thì đây là một cái dọc dãy này đều là những cái cửa hàng và họ đều đã đóng cửa hết rồi. Hình như là trước 10 giờ ở bên này thì người ta phải đóng cửa. Đây là một cái cửa hàng hoa. Đấy, cửa hàng hoa này hiện tại thì mình thấy ở bên trong thì vẫn đang làm việc. Đường phố bên này rất là thoáng đãng, rất là rộng. Đây, toàn là xe điện này. Xe điện và không đội mũ bảo hiểm cứ phi thôi. Phía trước là một cái ngã tư rất là rộng, đang đèn đỏ cho nên là mọi người cũng đang phải dừng xe để chờ. Đấy, ở bên Việt Nam chúng ta thì sẽ toàn xe máy, còn bên này thì toàn xe điện. Nhưng mà bên này nhá, Việt Nam mà chỉ là dọc tuyến đường là chỉ có 2 như này đúng không? Là bên này đèn xanh, cái đoạn đường thẳng là đèn xanh, cái bên này sẽ là đèn đỏ. Bên này đèn đỏ, bên này sẽ là đèn xanh. Nhưng mà đây là bên này 4 phía khác nhau ấy. 4 phía thì đều khác nhau đúng không? 4 phía là 4 đúng rồi, 4 cụm đèn khác nhau. Bên mình là đi và không đi, và không đi và đi thôi. Bên này phải đợi 3 lượt. Lâu, mỗi lần đợi bên này 6 phút. Mỗi lần đợi khá là lâu, mình thấy là chắc là cũng phải khoảng gần 2 phút, chắc là 90 giây. Anh đoán là 90 giây. Vì một cọc, bên Việt Nam mình chỉ đợi 1 lượt thôi. Đúng rồi. Nhưng bên này phải đợi không, phải 2 lượt với nhau ấy. Phải 2 lượt bên mình. Là lần thứ 3 rồi. Bây giờ bọn mình đang di chuyển ra một con phố gọi là phố Tây. Cái con phố đó thì có rất là nhiều những cái quán bar, club của bên phía Trung Quốc này. Người ta tập trung ở đó và sẽ có rất là nhiều
mình sẽ nhường đường cho xe cứu hỏa. Đúng rồi, ở phía trước đang có một cái xe cứu hỏa của bên phía Trung Quốc, người ta đang đi làm cái nhiệm vụ ở đâu đó. Nhưng mà ô tô đi nhiều quá họ không qua được. Nhưng mà hình như là em nghĩ là họ không cấp đâu, nếu mà gấp họ sẽ đúng rồi. Có vẻ như là đây họ đang làm cái trong này đúng không? Đây là cầu đây này. Cầu Hồ Tây. Con đường mà mình đang đi đây là cái con đường tắt cho nên là nó khá là tối. Còn cái con đường chính ở trên kia cơ. Mình thì đang đi đường tắt ra đó cho nên là sẽ đi qua những cái ngõ ngách trong những cái tòa nhà. Vậy nên là nó sẽ hơi tối. Đây này, ở ngay cái gần giá phòng từ 88 tệ. Wow, một cái phòng mà 88 tệ có nghĩa là chưa đến, tóm lại là khoảng 270, 280. Đấy, một phòng mà khách sạn to đùng như kia. Một cái khách sạn rất là lớn nhá. Thì chỉ có hơn khoảng tầm 270, 280. Có thể nói là rẻ đấy. Và phòng thì cũng chất lượng rất là tốt, chứ không phải là những cái phòng 200, hơn 200 như ở Việt Nam đâu. Phòng ở đây hơn 200.000. Thật sự là nó phải xứng đáng như kiểu là khách sạn 3 sao, 4 sao ở Việt Nam. Rất là đẹp. Và đầy đủ luôn, chả thiếu một cái gì cả. Đến cả cái việc là mình và có người bạn ấy thuê phòng ở bên này này, thuê phòng để tiện đi lại làm việc ấy, thì thuê cả một tháng ấy, cái tiền phòng ấy chỉ khoảng 300 tệ thôi. 300 tệ tương đương với khoảng là hơn 1 triệu một tí, khoảng 1,1 triệu, 1,2 triệu gì đó cho một tháng, mà trong đó thì có cả điều hòa, cả nóng lạnh, và có tùy phòng sẽ có 2 giường ngủ hoặc 3 giường ngủ, và họ còn có cả tủ treo quần áo này. Tóm lại là đầy đủ luôn. Có những phòng thì còn có cả cái khu vực để chúng ta có thể nấu nướng, hút gió này kia. Nói chung là đủ thứ mà cái chi phí rất là rẻ. Có thể là do là bên này thừa nhiều nhà quá cho nên là cái việc cho thuê rất là rẻ luôn đấy. Còn ví dụ như là tiền nước chẳng hạn thì là cứ tính theo đầu người. Mỗi người thì sẽ là khoảng 30 đồng, 30 tệ cho một cái phòng đó. 30 tệ thì cũng chỉ khoảng 100.000 tiền Việt Nam thôi. Và tiền sử dụng mạng internet cũng vậy, dùng cả năm, lắp cái internet dùng cả năm hết có hơn 1 triệu. Những cái chi phí này thì ở bên Trung Quốc nó lại rất là rẻ cơ. Còn rẻ hơn bên Việt Nam nhiều ấy, theo như mình biết ấy. Phía trước đây đã là cái con phố Tây rồi. Con phố Tây này thì mình đã từng qua vào thời gian là ban ngày rồi, nhưng mà buổi tối thì mình chưa từng ở đó, cho nên là hôm nay mình mới ra và quay cho mọi người xem. Trước mắt đây thì đã là cái con phố Tây rồi đây. Chỉ còn cách khoảng tầm 100 mét thôi. Ở đây thì được cái là những cái bảng biển trên đường phố thì họ có cả tiếng Anh, tiếng Trung và cả tiếng Việt, cho nên là cái việc chúng ta đi lại nó cũng đơn giản thôi, không sợ cái vấn đề là bị lạc đường quá đâu. Với cả là ở cái khu vực này thì cũng có rất là nhiều những người Việt người ta sinh sống và làm việc ấy, cho nên là mặc dù là mình không biết tiếng Trung ấy, nhưng mà mình vẫn rất là tự tin khi mà sang đây chơi hoặc là quay cái cuộc sống, đời sống ở bên này. Đây này, ở cạnh đường cũng có rất là nhiều những cái quán ăn vỉa hè. Nó cũng giống như bên Việt Nam của chúng ta thôi. Cái văn hóa của cái bên này với bên Việt Nam chúng ta thì thực sự theo mình thì mình thấy là không có quá nhiều khác biệt. Kia mình nhìn thấy một cái cửa hàng mà bán pháo kìa. Đấy, những cái mâm pháo rất là to. Ở đây thì hiện tại cái việc đốt pháo ấy thì chúng ta cũng phải đi tìm những cái địa điểm là nó an toàn ấy, hoặc là nó rộng rãi thì mới đốt, chứ còn cái việc là đốt pháo như kiểu ngày xưa đốt linh tinh ở bên đường ấy thì nó bây giờ thì bên Trung Quốc người ta cũng đã nghiêm ngặt hơn trong cái vấn đề đó rồi. Đó, cũng có những cái cửa hàng mà người ta, những cái xe bán hàng người ta cũng bán trên những cái vỉa hè. Đây là cái con phố Tây rồi, và bây giờ thì mình sẽ đi vào phía bên trong. Ở trong này thì sẽ có rất là nhiều những cái bar
những cái quán bar ấy, những cái quán bar club của bên phía Trung Quốc người ta tập trung tại cái khu phố này. Đây này, con phố này thì cứ phải nửa đêm, muộn hơn nữa thì có khi là còn vui hơn rất là nhiều. Có nhiều người Việt ấy, người ta sang đây và người ta đi trải nghiệm cái việc là vào bar pub bên này vui. Đấy, thấy chưa? Bên này có này, đấy. Đây không biết là những người đi chơi hay là không. Theo mình đoán ấy thì đây là những bạn làm tiếp viên ấy, làm tiếp viên ở bên phía Trung Quốc ấy. Đấy. Thì cũng như bên Việt Nam thôi, cũng không có quá nhiều khác biệt. Đây là một cái club rất là lớn này. 2 lớp club. Wow. Một cái club rất là to ở ngay một cái tòa nhà như vậy. Đây nữa này. Đấy. Có nhiều người Việt nhé, nhiều bạn nữ Việt Nam. Đây. Cái này hay này. Bình thường mình qua ban ngày cho nên là mình chưa thấy cái này. Đó, và cái này thì cũng có vẻ là khá là mới. Toàn là chữ Việt thôi. Tại sao người ta không để một cái tí tiếng Trung nào ở đây nhỉ? Có thể là do là có nhiều khách Việt Nam người ta sang đây để chơi. Đây này, anh yêu em này, quảng trường tỏ tình nha. Yêu em trọn đời này. Ô, trong lúc mình đang quay thì người ta lại tắt mất điện rồi. Thôi bây giờ mình sẽ đi loanh quanh ở cái khu vực này một tí để quay thêm những cái club khác cho mọi người xem. Có nhiều lắm. Đây này. Đây là những cái bạn nói chung là làm cái nghề tiếp viên ở bên này. Đây lại là một cái club rất là to đây, rất là lớn này. Patika này. Patika. Đấy. To chưa? Mình thì mình chỉ đi quay phía bên ngoài thôi, chứ mình không dám vào trong. Bởi vì mình cầm máy quay thì nó chắc chắn là vào trong thì cũng không được quay đâu. Nên là mình sẽ đi ở phía bên ngoài và quay cho mọi người xem, cho mọi người biết. Có nhiều người khách du lịch Việt Nam ấy thì buổi tối ấy là người ta cũng sẽ đến cái con phố này và vào trong chơi nhiều lắm. Và có một bộ phận những bạn nữ Việt Nam ấy, những người ví dụ như là từ những cái tỉnh miền Tây chẳng hạn, thì mọi người sang đây và mọi người làm việc ở những cái bar như này. Con phố này có thể nói là tập trung những người có tiền ở bên phía Trung Quốc. Những cái tụ điểm, người ta đến những cái tụ điểm này để ăn chơi. Xe đẹp chưa? Nhìn này. Wow. Xe này là xe điện Trung Quốc à? Không biết là của thương hiệu gì. Đẹp chưa? Nhìn như là Lambo. Đấy, các bạn nữ bên Trung Quốc thì hút thuốc rất là nhiều luôn. Không chỉ là những người đi làm ở quán bar đâu, mà ngay cả cái việc là đời thường ấy, trong cái cuộc sống ấy, thì khi mà mình đi lại bình thường mình thấy rất là nhiều những bạn người ta hút thuốc, con gái ấy. Những cái bạn còn rất trẻ thôi. Và cái số lượng người hút thuốc rất là nhiều. Đây lại là một cái club khác này, Phan Sinh Ly. Wow. Vui lắm. Qua đây là mình đã cảm nhận được cái không khí nhộn nhịp ở trong này rồi. Đây lại là một cái bar khác nữa này, Solo Club này, đấy. Việc mình quay như vậy thì nó sẽ không tiện để vào trong, cho nên là mình chỉ đi quanh ở bên ngoài một vài cái bar để mình quay cho mọi người thôi. Chứ còn cái khu vực này á, để mà đi hết thì chắc là cũng không được đâu. Bên phía trong kia nhé, cũng có chắc cũng phải có 2-3 cái nữa. Tại vì mình thấy từ xa là có cái ánh đèn nhấp nháy ấy. Cái con phố này ấy, gọi là phố Tây bởi vì là những cái ngôi nhà, những cái tòa nhà ở đây này
Người ta xây dựng theo cái phong cách kiến trúc của châu Âu. Đây là một cái quán rượu. Quán rượu này ban ngày thì sẽ có nhiều người ta đến chụp hình theo cái kiểu là check in ấy. Nhiều người khách du lịch ấy. Một con phố, đường phố thì cũng vắng thôi, vắng vẻ. Xe đẹp chưa? Wuling này, xe kia là xe điện. Hãng gì nhỉ? Đẹp quá. BMW này. Bây giờ mình sẽ bước vào phía bên trong này. Ở kia còn có kia là một cái cửa hàng người ta bán những cái đồ kiểu rượu các thứ, chứ không phải quán bar. Trong này đang vui lắm, mình nghe thấy tiếng nhạc sập sình ở trong cái nhà này. Ở đây thì còn rất là nhiều những cái tòa nhà và đang để trống nữa, chứ không phải là đều có người thuê và làm dịch vụ đâu. Còn rất là nhiều những cái mặt bằng còn đang để trống. Thấy khóa cửa cũng khá là nhiều. Cái khu vực này chính là khu vực quảng trường chính. Có một cái cột đồng hồ, cột cao này. Có một cái cột đồng hồ ở giữa. Trên kia khá là vui đây. Trên kia mình thấy đó có thể là những cái quán cà phê ngoài trời ấy. Wow. Cái tòa nhà này trông bề thế quá. Mà tối om không biết là ban ngày thì như nào. Đây lại là một cái bar khác. ST này. Đó. Toàn bar thôi. Hai bạn này còn rất là trẻ. Có thể là nhân viên. Ở trong này nhá, cái bar này M71 này, mình thấy có chữ tiếng Việt này. Có một người con trai ở đây chờ một người con gái của nó. Chờ một người con gái của nó. Người ta có thể là người ta dùng cái phần mềm dịch, cho nên là dịch khá là buồn cười. TK Club này. Quảng trường đẹp chưa? Wow. Đây có một cái khu vực đài phun nước ấy. Rất là đẹp. Quán này là chắc là quán rượu. Sẽ là bán rượu. Rất là đẹp nhá. Bán đồ uống này kia, chắc là cũng có đủ thôi. Đẹp. Buổi tối ở đây thì cũng thích đấy, mát mẻ. Và có nhiều cái bar pub rất là vui. Ở bên ngoài thì mình chỉ nghe thì nó nhỏ vậy thôi, chứ còn vào trong thì chắc là sẽ rất là vui đây. Còn bên ngoài thì vẫn giữ được cái vẻ yên tĩnh của nó, giống như kiểu bên kia kìa, thì vẫn khá là yên tĩnh thôi. Trong này thì mình không thể vào được. Đang cầm máy như vậy thì không thể nào mà vào được. Đây nữa này. Đi như vậy thì không biết là bao giờ cho hết. Đây là một cửa hàng bán đồ uống. Đây cũng vậy. Đây cũng là một cái cửa hàng bán đồ uống, bán rượu. Để mình thử bước vào phía bên trong kia xem có gì không. Trong kia là một cái quán chắc là cà phê, trông khá là đẹp. Xem nào, xem trong này là gì này. Đây thì có vẻ là không giống bar đâu. Đây giống kiểu một quán cà phê hơn. Tại vì nó khá là yên tĩnh. Giống quán cà phê, quán trà gì đó. Trông cũng hay. Nhìn các thương hiệu xe. Đây. Toyota này. Đây là gì? Của bên Trung Quốc. Wow. Đây cũng vậy. Đây là quán gì đó. Đây thì sẽ là quán bia. Heineken này. Có lẽ là để mà cảm nhận được hết cái sôi động, cái vui vẻ của cái con phố này thì mình sẽ phải vào một cái quán bar nào đó. Nhưng mà vào trong đó thì mình lại không thể nào mà quay được. Đấy, thì có lẽ là chỉ cho mọi người xem qua được như vậy thôi. Còn bây giờ thì có lẽ là mình sẽ lại di chuyển và mình sẽ cho mọi người xem thêm những quang cảnh của những cái con đường ở bên thành phố này cho mọi người xem. Mình vừa từ cái khu phố Tây và đi ra cái con đường này. Hiện tại thì đã khoảng là
hơn 10 giờ rồi và cũng nhiều cái gian hàng người ta đóng cửa rồi. Tuy nhiên là cái con đường mình đang đi đây thì cũng còn khá là sáng đèn. Những cái cửa hàng ăn đêm, những cái tiệm thuốc này, đó, Quy trong Pháp Mi. Ở bên này mọi người có nhận ra một cái đặc điểm đấy là cái xe của những người dân ấy, người ta để ở ngay bên ngoài như vậy, những cái xe điện, kể cả những cái con xe đạp cũng vậy nhá. Nãy mình gặp mấy cái xe đạp nhưng mà mình chưa kịp quay. Tuy nhiên là nhìn như vậy thôi, nhưng mà người ta buổi tối người ta không lấy vào nhà đâu, người ta sẽ để luôn ở bên ngoài vỉa hè đấy. Từ ô tô cho đến xe máy điện, xe đạp điện, xe đạp, mọi người có vẻ rất là cảm thấy yên tâm khi mà để ở bên ngoài thì phải. Bây giờ thì mình sẽ đi vào một cái con phố mà nó có vẻ là tối hơn. Bên trên này người ta đang sửa đường. Rồi, cho nên là sẽ phải quay lại và đi theo cái hướng khác. Đấy, trên đường đi mình còn thấy một cái club rất là to đây. Một cái quán bar gọi là chắc cũng phải to nhất nhì ở cái khu thành phố này. Biết mỗi cái chữ club còn lại không thể đọc được. Ôi ôi, to vật vã luôn. Nó lại còn ngay một cái ngã tư rất là lớn của bên Đông Hưng Trung Quốc này nữa. Đây trục chính ấy. Đây là trục đường chính luôn. Kia lại còn một cái club nữa cơ. Wow, hai cái này rất là lớn. Có thể là cái này bị sao đây? Ui, bị có vẻ như là bị tai nạn và rơi một cái bánh gato. Không hiểu sao người ta chưa nhặt lên nữa. Có thể là người ta định giữ nguyên hiện trường và hay là gọi cảnh sát đến. Wow, con đường này còn có rất là nhiều những cái nhà sáng đèn này, có vẻ như là đây là những cái khách sạn hay sao á, cho nên là mới sáng sủa như vậy. Trong khi bây giờ thì cũng đã về đêm rồi ấy. Những cái con đường khác thì khá là tối rồi. Mình đoán là đây đều là những cái khách sạn. Đây, những người shipper người ta vẫn đang làm việc. Các bạn làm ship bên này ấy, có một lần mình đã từng nói chuyện rồi. Thì cái thu nhập của họ bên này thì cũng hao như bên Việt Nam thôi. Mỗi tháng thì cũng kiếm khoảng 10 đến 15 triệu. Họ có lương cứng và cũng ăn theo đơn hàng ấy, cũng hoa hồng ấy, theo đơn hàng, không quá khác biệt so với Việt Nam. Đây, những cái ngã tư của bên Trung Quốc này, cái ngã tư nào cũng rất là rộng và người ta mỗi một cái cung đường ấy họ đều có những cái cụm đèn riêng và có những cái điểm, có nghĩa là người ta sẽ quay tròn vào, để những cái người dừng xe máy hay là dừng ô tô ấy, hoặc là rẽ trái rẽ phải ấy, người ta có những cái điểm dừng riêng luôn ấy. Sáng nay anh em mình vừa đưa lên đó phải dừng vào cái ô vàng vàng này. Nên mình cũng quen bên Việt Nam rồi. Đúng rồi. Bên Việt Nam mình sẽ không được vượt qua cái vạch đi bộ này. Đúng rồi. Bên Trung Quốc là mình phải vượt qua vạch đi bộ mà đậu lên cái ô vàng vàng này. Dành cho xe máy hay xe điện. Nhưng bên này văn hóa người ta không biết còi mấy. Bên này gần như là không nghe thấy tiếng còi luôn nhỉ. Xong rồi những người đi ô tô thì người ta cũng rất là lịch sự, họ sẽ tự nhường đường khi mà thấy có người chuẩn bị sang đường. Bây giờ thì mình sẽ đi tìm mua một vài chai nước và quay trở về cái phòng nghỉ. Bây giờ thì mấy anh em mình sẽ để xe ở ngay vỉa hè này và bước sang mua một tí hoa quả ở ngay bên này đường thôi. May mà vẫn còn một vài gian hàng người ta vẫn đang bán, mặc dù bây giờ cũng khá là muộn rồi. Nơi mà mọi người đang nhìn thấy đây là một cái khu chợ của bên phía Đông Hưng Trung Quốc này. Ban ngày thì ở đây sẽ rất là nhiều những cái gian hàng bán những cái sản phẩm khác nhau. Nó cũng như là những cái khu chợ của bên Việt Nam. Còn bây giờ thì vào nửa đêm rồi cho nên là người ta cũng dọn hết rồi. Còn một vài những cái gian hàng hoa quả này thôi. Có măng cụt này, mận này. Không biết hoa quả với anh nhỉ? Anh Linh nhỉ? Mua ít thôi. Mua gì bây giờ? Xoài.
Người ta đóng cửa khá là muộn. Cam quýt này. Đây là một cái loại quả có lẽ là sẽ không có quá nhiều người biết đâu. Chỉ có những người ở Quảng Ninh này, thì là hoặc là ở bên Trung Quốc này thì người ta biết thôi. Chứ còn mình thấy là ở những cái vị trí, những cái tỉnh khác thì mình không thấy đâu. Đây là gọi là quả thanh mai, và cái mùa này thì đang là mùa của nó. Ở bên này thì có những cái quả rất là to đấy, to như cái quả mận luôn. Cũng khá là muộn rồi, và vừa rồi thì mình cũng đã cho mọi người xem cái quang cảnh của cái thành phố Đông Hưng về đêm, thì hoạt động đời sống của những người dân ở bên này như thế nào. Và sau đây thì mình sẽ mua một tí hoa quả và mua một ít nước nữa. Sau đó thì mình cùng các bạn sẽ về phòng nghỉ thôi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi cái clip này, và hy vọng là mọi người sẽ tiếp tục ủng hộ mình để mình có động lực đi đến những cái nơi khác của bên phía Trung Quốc. Xin chào mọi người, cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.